Ốc Nhồi Bắc Giang xin kính chào bà con, anh chị và tất cả mọi người nhé. Thì buổi sáng ngày hôm nay ấy, là em đang có mặt tại ao nuôi ốc nhà em. Thì hiện tại là em đang làm một số công việc. Thì nhân tiện buổi sáng ngày hôm nay ấy, là em sẽ làm một cái video ngắn muốn chia sẻ một số vấn đề mà khi nuôi ốc nhồi mà gặp phải, và em sẽ trả lời những câu hỏi của các bác gửi về cho em ở trong cái video này nhé mọi người. Có bác hỏi em là mùa đông nhiệt độ bao nhiêu là con ốc sẽ không chịu được rét nhé các bác. Mùa đông ấy là khi mà nhiệt độ nó xuống dưới 20 độ C nhé các bác, là con ốc lúc đấy là nó sẽ không ăn nữa và nó sẽ rúc xuống bùn nhé các bác. Khi mà ốc rúc xuống bùn ấy là nó sẽ ngủ đông nhé các bác. Khi hôm nào ấy, ấm lên ấy là nó mới ngoi lên nó ăn. Thì ốc của em ấy là nó vẫn ăn, nhưng mà nó ăn rất ít nhé các bác. Em vẫn bỏ lá xuống cho nó ăn đây, nhưng mà nó ăn không mạnh bằng cái lúc mà chưa rét nhé các bác. Đây nó vẫn ăn lá này, ăn những cái cuống này. Đó, những cái cuống này là nó không ăn được này, là mình bỏ gì nhé các bác. Thì mùa đông này là chủ yếu là em cho ốc ăn lá thôi. Mình bỏ lá xuống cho nó ăn. Như vậy là nó rất chi là tươi được lâu. Nó ăn không sợ bị bệnh đường ruột nhé các bác. Có bác ấy hỏi em là sao em nuôi ốc nhồi mãi mà nó không đẻ nhá. Thì con ốc nhồi ấy, là từ khi là nó từ trong trứng mình ấp ra là cho đến lúc mà nó đi đẻ ấy, là nó rơi vào khoảng tầm 4 tháng nha các bác. Nếu mà bác nào nuôi nhanh ấy, là nó sẽ khoảng tầm 4 tháng hoặc là gần 4 tháng hoặc là hơn một chút, nó chỉ dao động vào khoảng tầm đấy thôi. Thì lúc đấy con ốc của bác bắt đầu là nó sẽ đi đẻ bói, là tùy theo thời tiết nhé các bác. Chứ miền Bắc mùa này ấy, là con ốc nó không đẻ đâu. Nó đẻ nhưng mà cái tỷ lệ nó đẻ rất chi là ít, trừ khi hôm nào nắng lên thì là nó mới đẻ thôi. Chứ còn rét như thế này ý, thì mình còn cũng không chịu được, huống chi là ốc đi đẻ nhé bác. Và có một bác nữa hỏi em ý, là vượt đông trong thùng xốp vì trời nắng có cần mang ra phơi nắng hay không. Thì nó cũng là thực tế thôi. Bác cũng thắc mắc là điều cũng đúng. Thế nhưng mà hôm nay trong video này là em sẽ trả lời giúp bác nhé. Thì mùa đông ấy là bác có vượt đông ở trong thùng xốp ấy, là khi trời nắng lên ấy thì bác không nên mang ra phơi nắng nhá. Vượt đông trong thùng xốp ấy, mình khống chế làm sao cái đất của mình nhá. Đấy, đây là các bác này. Khống chế cái đất của mình làm sao mà nó luôn ẩm này, luôn ẩm nhá. Khi hôm nào mà gió mùa đông bắc nó tràn về ấy, là cái nhiệt độ nó giảm xuống, là nó sẽ cái nước ở trong đất nhá, cái mực nước này ở trong đất này nó sẽ bốc hơi rất chi là nhanh. Đó, nó khô rất chi là nhanh nhá. Thì đất của bác ở trong thùng xốp nó sẽ se như thế này, hoặc là se hơn, hoặc là khô hơn nhá các bác. Đó, mình luôn giữ được cái đất nó se, nó ẩm ẩm thôi, mình sờ vào là nó ẩm ẩm thì là con ốc nó sẽ không sao cả. Chứ bác đừng mang ra phơi nắng nhá. Phơi nắng là con ốc nó sẽ bị chết đấy nhá. Nhiệt độ nó tăng cao là nó sẽ bị chết nhé bác. Và khi mà mình vượt đông ở trong thùng xốp rồi ấy, là mình tuyệt đối mình không cho nước vào nha các bác. Cho nước vào là con ốc nó sẽ thức dậy và nó sẽ bị chết nhá. Mình đang, tại vì mình cho nó ngủ đông thôi, chứ không phải là mình nuôi ở trong đấy. Không phải là hôm nào các bác thấy nắng ấm là các bác cho nước vào là đánh thức con ốc dậy để cho nó ăn. Tuyệt đối không lên nhé. Vì mình đã xác định là mình vượt đông ở trong thùng xốp hay là ở cái khu vực mà mình tạo cho nó, thì tuyệt đối mình không nên cho nước vào. Tại vì con ốc nó đang ngủ đông mà. Nó đang ngủ đông rất bình thường nhé. Nó vẫn sống bình thường. Nhưng mà các bác đánh thức nó dậy cái là các bác không biết cách xử lý, cái là con ốc nó sẽ bị chết
Thì có nhiều bác ấy là cho ốc ngủ đông thành công rồi, nhưng mà cái lúc mà đánh thức con ốc ấy là nó sẽ bị chết nhá. Đó là như vậy. Mình phải có bí quyết để đánh thức con ốc lúc mà hết đông rồi. Thì mình làm thế nào mà mình đánh thức được nó dậy mà không bị chết, lúc đấy mới là cả một vấn đề nhá. Chứ không phải là tôi cho ốc ngủ đông thành công rồi, lúc tôi đánh thức nó dậy thì không sợ nó chết nữa. Không phải đâu các bác nhé. Lúc mà mình đánh thức nó dậy mới là lúc quan trọng, yếu tố quyết định của sự thành bại của việc ngủ đông nha các bác. Như em ấy là mùa đông ấy là em thường là nắng ấm lên nhá. Trời thời tiết ấm ấy, là em hay bỏ lá xuống cho nó ăn. Bỏ lá thôi, em chả bỏ gì đâu nhá. Bèo tấm ấy, thì là em cũng có rất nhiều, nhưng mà em cũng thi thoảng em mới bỏ xuống cho nó ăn thôi. Chủ yếu là lá thôi. Cái lá này nó tươi, nó ráy. Em có giới thiệu rất chi là nhiều video rồi đấy. Có rất chi là nhiều bác vẫn thắc mắc cái lá này là lá gì nhá. Em có giới thiệu rất chi là nhiều video rồi. Đây là ốc em nó lên ăn này. Nó vẫn ăn nhá. Ấm nó vẫn ăn bình thường. Nhưng mà thời tiết mà nhiệt độ nó giảm xuống khoảng tầm có độ 14 đến 15 độ là con ốc nó không ăn luôn nha các bác. Lúc đấy không nhìn thấy ốc ăn, mà là nó sẽ làm mà và nó chúi xuống bùn. Thì khi nào hôm nào nhiệt độ nó tăng cao ấy, thì con ốc nó mới ngoi dần nó di chuyển ra khỏi cái mả để nó tìm cây ăn nhé các bác. Thì có bác hỏi em là mùa đông ấy là ốc nó không nổi lên nó ăn à? Đó thì mùa đông ấy là nó rất chi là lạnh nên là con ốc nó không ăn đâu nhé bác. Thì bác có hỏi là tại sao mà đầu đông mà mình nuôi thử mà con ốc nó không nổi lên ăn và chỉ thấy nó bò ở sát mép nước là như thế nào. Đây con ốc nhá, tại vì sao mà nó bò ở dưới sát mép nước là như thế này các bác nhé. Đó, đây nó đang trú đông đấy nhá các bác. Đó, cái bèo này là nó che cho con ốc để nó không bị lạnh nhá. Nó bò sát mép nước này là nó tìm chỗ trú đông nhá, là nó tìm chỗ nào bùn mềm là nó sẽ xoáy mả và nó sẽ ngủ đông ở đấy. Hôm nào thời tiết nắng ấm, nhiệt độ tăng cao là nó sẽ tự động là nó sẽ ra khỏi mả, nó đi tìm thức ăn nhé. Đấy là cái bản năng sinh tồn của nó là như vậy nhé bác. Bác không nên lo lắng quá về cái vấn đề mà ốc nó không nổi lên nó ăn là như vậy nhé. Mình nuôi ốc mình phải hiểu được cái tập tính của con ốc là mùa này nó như thế nào, mùa kia nó như thế nào nhé bác. Đó là như vậy. Nên là bác đừng quá lo lắng về cái vấn đề mà ốc không nổi lên ăn nhé. Có một bác nhé hỏi em là ốc 2 tuần tuổi là mình có thể là trộn thuốc cho ốc ăn được chưa nhé. Thì trong cái video này ý, là em cũng trả lời luôn bác là khi mà con ốc ấy, 2 tuần tuổi, cái hệ tiêu hóa của nó là nó chưa được hoàn thiện. Thì khi mà con ốc, bác làm sao mà con ốc nó to bằng ngón tay cái này, đó nhá, ngón tay cái của mình. Thì bắt đầu lúc đấy là mình sẽ trộn thuốc chung với lại thức ăn cho con ốc nó ăn. Khi đấy là cái hệ tiêu hóa của nó là cũng đã gần hoàn thiện rồi, là mình trộn thuốc cho nó ăn và mình phòng. Như vậy đảm bảo con ốc của bác nó rất chi là khỏe luôn và không sợ bị bệnh nhé. Nhiều bác ấy, nuôi ấy là cứ nuôi là bị nổi nghiêng hoặc là bị bệnh sưng vòi đường ruột là như vậy. Tại vì mình phải tìm đúng thuốc cho con ốc. Như vậy là con ốc nó luôn khỏe. Lúc đấy là mình có thể yên tâm hơn trong cái việc mà mình nuôi ốc nhồi và mình mở rộng quy mô nhé bác. Thì ao ốc của em này nó không được to đâu nhá, nó không được to lắm, nhưng mà mình nuôi làm sao mà nó đạt hiệu quả. Thứ nhất là
nuôi nó không bị chết. Cái thứ hai là mình kiểm soát được. Cái thứ ba là mình bệnh tật mình đã biết rồi, là mình không lo về cái vấn đề mà con ốc nó bị chết. Khi mà mình nuôi ấy, là rủi ro là gì? Rủi ro là khi mà ốc nó bị chết hoặc là bị bệnh, mình không biết thuốc mà mình phòng cho nó, mình chữa cho nó, là rủi ro ở đấy nhá, là nó sẽ bị chết. Nó thiệt hại ở đấy chứ là thiệt hại ở đâu nha các bác. Nên là mình chỉ cần nuôi tốt ở trong một cái ao bình thường như vậy, là khi mà mình thấy hiệu quả, mình kiểm soát được hết rồi, thì mình có thể mở rộng ra nhé. Mình mở rộng ra thì là mình sẽ không sợ là bị thất bại. Chứ còn mới nuôi mà mình nuôi rất chi là nhiều, rất chi là quy mô, nhưng mà cái bệnh tật mình không biết, mình không biết cách chữa, ai chỉ gì và mình cũng làm theo như vậy, là đảm bảo thất bại thảm hại luôn nha các bác. Tại vì người ta chỉ là người ta bán thuốc cho các bác, chứ không phải là người ta chỉ mà người ta chỉ không. Chứ em ấy thì là em không bán thuốc nha các bác. Đó, em chỉ cho các bác để các bác mua về các bác làm và thấy hiệu quả thì các bác phản hồi giúp em nhé. Các bác bình luận phản hồi giúp em. Có rất chi là nhiều bác mới vào ấy hỏi em là thuốc gì tên gì bạn ơi. Đó, thì các bác mới vào ấy là có thể là chưa biết thuốc đấy và có hỏi ấy, thì là em cũng có để cái video đấy ở dưới phần mô tả nhé các bác. Các bác có thể là vào xem và biết cách điều trị, chứ em không thể nào mà trả lời hết được tất cả các bác mà đặt câu hỏi cho em được. Nên là em chỉ chọn lọc ra những cái câu hỏi nào mà các bác thắc mắc để có thể là làm video và trả lời cho tất cả mọi người nhé. Và cuối cùng ấy là em sẽ trả lời một câu hỏi của một bác nữa ấy, là gửi về cho em. Câu hỏi em là: anh ơi, anh làm video mà vượt đông trong tráng cho ốc đi. Thì tại vì là em không vượt đông trong tráng cho ốc nha các bác. Nên là em chia sẻ chỉ là một chút ít thôi, nên là bác ấy có thể là tham khảo nhé. Thì vượt đông trong tráng ấy là mình có thể là khi mà trong tráng nuôi của các bác là phải có bèo, đúng không ạ? Bác làm thêm một cái bờ nữa nhé. Bác đây, em lấy ví dụ nhé. Khi mà cái tráng ốc của các bác ở cái khu vực ngoài chỗ không có bèo kia, đó là tráng nuôi của các bác ở đó, thì các bác làm thêm một cái bờ nhé, bờ bèo ở bên ngoài khoảng tầm 1 mét đến 1,2 m. Làm bờ bèo như thế này để làm gì? Be nó vào nhé các bác. Đó, xung quanh tráng. Mục đích như vậy là để giữ ấm cho mặt nước nhé. Khi mà gió lạnh về ấy, là cái nhiệt độ trong nước nó giảm xuống rất chi là rõ rệt và rất chi là mạnh luôn. Thế nên ấy là mình phải làm một cái bờ như thế này, khoảng cách nó như vậy. Thì mình làm như thế là mục đích là giữ ấm cho nước này và cho con ốc nó trú đông nhé. Và cũng như là không để cái lạnh ở bên ngoài ấy, là nó lan vào bên trong nhé. Khu vực trong tráng nuôi của các bác là luôn luôn ấm, nên là phần nào hạn chế được cái nhiệt độ nó giảm đi nha các bác. Nên là đấy là cái chia sẻ của em ấy, thì bác có thể là tham khảo nhé. Hôm nay ấy, là công việc của em ấy, thật sự là vẫn còn rất chi là nhiều. Cái dàn mướp này là em đang làm dở nhé các bác. Dàn mướp hoặc là em trồng bầu để cung cấp thức ăn cho ốc, để mình chuẩn bị cái thức ăn cho con ốc làm sao mà nó được đảm bảo nhất và để con ốc nó sống khỏe nhất nhé các bác. Thì mình nuôi ốc ấy là cái quan trọng nhất là khâu chuẩn bị nhá. Là mình chuẩn bị tốt là nuôi ốc nó sẽ được đảm bảo, nó không bị hao hụt,
khi mà mình không chuẩn bị tốt ý, là rất dễ thất bại nhé. Nên là em chuẩn bị sẵn một cái giàn mướp ở dọc bờ ao này để em trồng mướp, để cũng một phần là cũng tạo cái bóng mát cho ao nuôi ốc này em. Hai là cung cấp thức ăn cho con ốc để mình không phải là đi mua thức ăn, mình luôn chủ động được. Đó là như vậy. Thì cái giàn mướp này là làm nó thật sự là nó mất rất chi là nhiều thời gian. Mình phải buộc vào, gia cố rất chi là cẩn thận để nó không bị đổ nhé các bác. Và mình có thể là dùng được 1 đến 2 năm nhé. Như vậy là nó sẽ đảm bảo hơn. Thì nãy giờ là em đã mang hết những kiến thức mà trong khoảng thời gian mà em nuôi ốc nhồi để chia sẻ và trải lòng với tất cả bà con, anh chị và mọi người. Thì mọi người nếu mà xem video mà thấy hay thì nhớ nhấn like và đăng ký kênh giúp Ốc Nhồi Bắc Giang để em có thêm nhiều động lực cho ra thêm nhiều video hay hơn gửi đến tất cả bà con, anh chị và mọi người. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.